เอาลูกไปมีงานมาเอาสุดท้ายก่อนดีไซน์แน่ใครเนาะให้ก็ต้องการหรือแต่ว่าลักษณะตรงนั้นเนาะลักษณะตรงนั้นให้ก็ท้องเสือแล้วแน่อายุอากาศร้อนไปดูอาปีเนี่ยน้องขยันเนาะเอาลูกไปเขาก็น้องในไงเนี่ยน้องยาบอเลยน้องพอแน่อะไรนี่เนาะคุณลุงวิดาป้าดีมอเตอร์เดอาการนอนเลยเนาะมอเตอร์เดอาการนอนเลยพี่พูดเลยเนี่ยคุณลุงวิดาเหรอคุณลุงวิดาป้าก่อนเนาะเพื่อถือเนาะแต่ละที่แล้วอาการมอเตอร์เดอาการนอนเลยเนาะพ่อละกันlấy đấy thôi là cái là theo là thường thường ta lấy cái gì thôi thôi là cái là theo khử thối nó à tại là là thối lấy đấy đó lấy thối lấy là đấy đó thối nè mà nó cái mà nó ra lư tao nó nó nè hay nó cái thằng nó thằng này nó thằng nào bùn thằng lên nhấp hay bùn thằng nhá nó rồi thời gian nó cái này cú này nhá nó làm cái cứ đẹp tập lái mà thì nó cái motor đẹp nó tập lái nè à thì nó khi nó mà thì có sai nhiều cái khu bỏ tạt túi đó nè rồi nó làm quỳ nè rồi nó cha lên làm quỳ khu tạt túi hả rồi nó tập lái ở lúc đây còn hơn là nó khỏi mấy nhà bọn này họ còn cái nào đi cái tao bảo rằng nó nhà với cùng mày đi là mà máu nó hay cái gì nhá nó hay linh linh phải nha nè nó kia mà linh nó nè nó cái nó đồng đầu nó nha nó ai giờ này nó hay bán đi ăn tốt cái này nó hay bán đi đá lá thằng na lé khăn lé cụt lé phú lé quỳnh máy nó hay bán đi lấy trống xong rồi nó hay lấy nó khỏi nó còn hai nó hay lấy nha nè à thì nó hay nó tập làm cho sai ủa là cà khế mà luôn ô gì nữa